Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay trong thời gian rảnh rỗi thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tải game Naruto đại chiến tiếng Anh. Vâng, như như tí tựa đề thì game Naruto đại chiến đã không xa lạ gì với mọi người nữa. Nhưng vì do một số điều kiện thì có những bạn chưa biết thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn tải về. Và sau đây là hướng dẫn của mình. Các bạn có thể vào YouTube. Bạn vào tìm kiếm và đánh chữ Naruto đại chiến tiếng Anh. Đây, click vào dòng này. Dòng thứ hai. Và các bạn có thể vào tải cho Android đây, dòng này. Vâng. Chờ khi nó hiện lên dòng này thì các bạn có thể click vào cái ô trống này. Vâng, chờ đợi. Và khi chờ loát giây xong thì các bạn có thể bấm vào Get Link. Và bấm nút trở lại. Vâng. Và có dòng chữ tải xuống đây. Các bạn có thể download về và cài đặt lên. Vâng, và cài đặt lên thì các bạn có thể có hình như thế này. Đây. Vâng, đó. Và lưu ý nha. Lúc các bạn tải về rồi, các bạn có thể vào thẳng game. Nếu như các bạn vào được game thì thôi, nhưng có một số máy nó sẽ bị chặn. Như máy mình thì nó sẽ bị chặn đường link và mình phải tải thêm tiếp. Mình phải tải thêm tiếp ứng dụng. Và đó là ứng dụng Hola VPN. Đây, các bạn vào CH Play. Lưu ý là những ai bị chặn không thể vào được game thì mới tải ứng dụng này nha. Vâng, các bạn đánh Hola VPN. Đây, các bạn có thể thấy đây. Đây là phần mềm để giúp không bị chặn bất cứ game nào của nước ngoài. Đó. Các bạn tải về và các bạn mở lên. Đó, vâng, khi các bạn vào thì nó sẽ thấy các ứng dụng mình tải về đây. Và click vào game Naruto Shinobi World. Và các bạn bấm vào công khai. Đây là những ai bị chặn thì mới dùng cái ứng dụng này để truy cập vào. Còn nếu không bị chặn thì thôi, các bạn không cần thiết phải tải cái ứng dụng này về làm gì cả. Như máy mình bị chặn nên mình phải tải về. Đó. Sau khi xong các bạn có thể vào bình thường. Vâng, đó. Ở đây thì các bạn có thể tạo một tài khoản. Tùy các bạn, bạn vào phía dòng đằng dưới để đăng ký. Chắc cái này ai cũng biết rồi, mình không cần nói qua nữa. Vâng, server đang bị bảo trì rồi. Vâng, thì đó là tất cả những gì mình hướng dẫn cho các bạn tại Naruto đại chiến tiếng Anh. Vâng, và sau đây là kết thúc video thì mình cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ video. Các bạn nhớ like và subscribe và chia sẻ video của mình để thêm nhiều người có thể biết đến tựa game này. Vâng, và hôm nay thì từ giờ thì mình sẽ up video lên quá trình chơi game của mình để các bạn có thể theo dõi. Và có gì thì bạn có thể để lại comment để mình biết và hướng dẫn thêm cho các bạn.